Chỉ mất đúng 3 phút để một cây nến quét sạch thành quả cây cuốc, soi chạt và thức đêm của bạn cả một tháng trời. Bạn nhìn vào màn hình Xnet và thấy tài khoản đỏ tuột, con số âm đến 50.000 đô. Bạn nghĩ đó là do bạn xui xẻo, do cá mập đang săn thanh khoản, do tin tức đang thao túng thị trường. Nhưng sự thật thì không phải như vậy. Đây chính là kết quả tất yếu của 90% trader khi mà bước chân vào thị trường mà thiếu đi thứ quan trọng nhất, chính là tấm khiên bảo vệ vốn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series xây dựng hệ thống trade thực chiến. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ không vẽ ra cho các bạn những viễn cảnh màu hồng. Mình không hứa rằng sẽ cung cấp cho các bạn một phương thức có thể x2, x3 tài khoản trong một đêm. Nhưng mà mình cam kết một điều rằng mình sẽ trang bị cho các bạn một hệ thống quản lý rủi ro thực chiến nhất. Nếu như bạn áp dụng đúng thì bạn sẽ vĩnh viễn không bao giờ bị cháy tài khoản nữa. Và bạn sẽ nắm thế chủ động, kéo dài tuổi thọ của tài khoản và luôn tự tin đứng vững trước những cú giật điên rồ của thị trường. Để làm được điều đó thì chúng ta sẽ đi qua 3 phần chính trong video ngày hôm nay. Thứ nhất chính là mổ xẻ bản chất tâm lý của việc nhồi lệnh và thua lỗ nặng. Thứ hai là công thức toán học cốt lõi giúp các bạn chiến thắng thị trường dài hạn dù tỷ lệ thắng của các bạn chỉ là 40%. Và cuối cùng điều quan trọng nhất là mình sẽ thực hành trực tiếp trên nền tảng Xnet để giúp các bạn biến những lý thuyết này thành công cụ bảo vệ tự động. Đây là channel Trading Peer, nơi cung cấp những thông tin hữu ích nhất về hoạt động trading trên sàn Xnet. Nếu bạn là người mới đến với Trading Peer, hãy bấm vào nút đăng ký và chuông thông báo ở bên cạnh để có thể nhận được những video mới nhất mà Trading Peer phát hành. Nếu như có thắc mắc nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới video này. Team Trading Peer sẽ giúp bạn giải đáp trong thời gian sớm nhất, hướng dẫn đăng ký tài khoản và các thông tin update mới nhất về sàn Xnet. Chúng tôi để ở phần mô tả và bình luận riêng của video này. Ngoài channel mà bạn đang tìm hiểu thì bạn có thể truy cập vào website của kênh Trading Peer để có thể tìm hiểu những thông tin mới nhất. Tuần trước thì có một bạn chia sẻ trên cộng đồng của mình. Bạn ấy đã nạp vào tài khoản khoảng tầm 2.000 đô và mở một tài khoản chơi show của Xnet. Và bạn ấy rất là kỷ luật trong nửa tháng đầu tiên, đánh lót rất là nhỏ và mỗi ngày đều chốt lời đều đặn 50 đô, 70 đô. Lịch sử giao dịch thì tỷ lệ thắng khá là cao và cảm giác chiến thắng bắt đầu làm bạn ấy tự mãn. Cho đến tối thứ 6 hôm tháng 7 này thì bản tin non-farm đã được công bố. Giá vàng chạy rất là mạnh và lúc này thì bạn ấy đang âm khoảng tầm 30 đô. Nhưng mà thay vì chấp nhận sai như mỗi ngày và cắt lỗ đúng nguyên tắc thì lần này bạn đã để cái tôi điều khiển tâm trí. Bạn suy nghĩ rằng giá chắc chắn sẽ hồi về và chắc chắn lệnh này bạn ấy sẽ có lãi. Bạn ấy tự tin đến mức không cắt lệnh. Thế là không đặt stop loss và tồi tệ hơn là bạn ấy bắt đầu dùng chiến thuật chặn đầu xe lửa, dùng chiến thuật trung bình giá hay còn gọi là DCA. Fan càng chạy, tài khoản càng âm thì bạn lại càng nhồi lệnh lớn hơn. Và mỗi lần đi lệnh thì bạn lại mong rằng chỉ cần giá hồi một chút là mình đã hòa vốn rồi. Lệnh thứ nhất, lệnh thứ hai, lệnh thứ ba. Tài khoản đã gồng đến mức mà Kin Lever tụt xuống dưới 100%, màn hình nhấp nháy báo động đỏ, khớp lệnh call margin. Và thế là tiền vốn 2.000 đô đã bốc hơi và cộng thêm với tiền lãi của 15 ngày qua. Bài học rút ra cho bạn ấy không phải là con số 2.000 đô mà nằm ở 3 điều này. Lỗ nhỏ là chi phí kinh doanh. Trong trading, cắt lỗ là việc trả phí để được tiếp tục chơi. Khi mà bạn từ chối cắt lỗ thì bạn đang chọn cách đóng cửa một doanh nghiệp của mình. Thứ hai là thị trường không quan tâm bạn đang nghĩ gì. Thị trường không biết bạn đang gồng lệnh, không biết bạn đang cần tiền và cũng chẳng quan tâm bạn đã đúng bao nhiêu ngày trước đó hay là đã sai bao nhiêu lần. Mọi lệnh nhồi thêm khi mà bạn đang sai đều là cú đặt cược và may rủi, không phải là đầu tư. Vậy nên khi gặp lệnh lỗ thì đừng sợ mất tiền mà hãy sợ việc bạn đánh mất khả năng tư duy logic ngay khi mà lệnh vừa chạm ngưỡng rủi ro. Đừng biến mình thành kẻ đi giải cứu những quyết định sai lầm bằng những quyết định sai lầm lớn hơn. Nếu như lệnh đầu tiên đã sai thì hãy đóng nó lại và suy ngẫm, sau đó sẽ bắt đầu làm lại từ đầu. Phần tiếp theo thì chúng ta sẽ tìm hiểu về bản chất thực sự của thua lỗ trong Forex và Traygon. Gốc rễ lý do của việc cháy tài khoản đều đến từ một chữ chính là đòn bẩy. Nhưng các bạn cần phải hiểu cho đúng, đòn bẩy tự thân nó không xấu và nó chính là một công cụ tuyệt vời giúp cho những người có vốn nhỏ có thể giao dịch được khối lượng lớn. Bạn có 1.000 đô, bạn dùng đòn bẩy 1/500 thì suất mua của bạn tương ứng với nửa triệu đô. Nhưng vấn đề là hầu hết các newbie lại nhầm lẫn giữa suất mua và quyền được rủi ro. Bạn đang cầm lái một chiếc siêu xe Ferrari với đòn bẩy là 1/2000. Bạn đạp ga hết cỡ với những lệnh full margin, nhưng lại quên không thiết lập cho mình một hệ thống phanh, đó chính là stop loss và loss size hợp lý. Khi mà gặp những khúc cua gắt mang tên tin tức và việc bạn lao xuống vực là điều không thể tránh khỏi. Và lát nữa ở gần cuối video thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một công thức tính loss size siêu tốc, tính rủi ro chính xác từng sen chỉ trong 3 giây, thậm chí không cần mở máy tính Casio. Trước khi học cách kiếm tiền thì bạn phải học cách giữ tiền. Quy tắc sống còn trong hệ thống của mình chính là giới hạn rủi ro từ 1% đến 2% trên tổng vốn cho mỗi lệnh. Có rất là nhiều bạn thắc mắc tại sao phải là 1 đến 2% mà không phải là 5, 10% hay là 20%. Câu trả lời sẽ nằm ở toán học về sự phục hồi số vốn. Hãy nhìn vào con số như sau. Nếu như các bạn mất 10% tài khoản thì các bạn cần lãi 11% để hòa vốn. Rất là dễ.
Nhưng nếu các bạn mất 20% thì bạn cần phải lãi 25% để phê bờ, thì các bạn đã bắt đầu thấy khó chưa? Tiếp tục là con số 50%. Nếu như bạn mất 50% thì bạn cần phải lãi tới 100% thì tài khoản mới lấy lại những gì đã mất. Điều này cực kỳ khó khăn. Vậy nếu như bạn mất 80% thì bạn cần bao nhiêu để lấy lại vốn? Và câu trả lời là bạn cần tới 400% mới có thể quay lại điểm xuất phát. Đó là lý do tại sao những người có rủi ro từ 5 đến 10% trên bộ lệnh thường không bao giờ về bờ được. Chỉ còn một chủ lệnh từ 5 đến 10 lệnh thua liên tiếp thì tài khoản của họ đã bốc hơi quá một nửa, nhưng mà việc thua từ 5 đến 10 lệnh liên tục là điều cực kỳ bình thường trong trading. Vậy tại sao lại là 1 đến 2%? Bởi vì con số này tạo ra một vùng đệm an toàn. Hãy nhìn vào bảng thống kê xác suất dưới đây. Giả sử một tháng bạn vào 100 lệnh, tỷ thắng win rate của bạn là khoảng tầm 40% thì bạn có thể sai tới 60 lần. Nhưng với việc quản trị rủi ro RR là 1/2 thì 60 lệnh thua của bạn sẽ mất 60% tổng vốn. 60 lần sẽ nhân với 1%, còn 40% lệnh thắng của bạn thì bạn sẽ được 80% tổng vốn là 40 lần nhân với 2%. Vậy thì kết quả bạn được là tài khoản vẫn sẽ dương 20%. Đến đây thì bạn đã thấy điều kỳ diệu chưa? Bạn sai nhiều hơn đúng, bạn phân tích sai hơn quá nửa số lần, nhưng mà cuối tháng thì bạn vẫn có tiền. Khi mà rủi ro chỉ là 1%, thì những cú cắt lỗ chỉ nhẹ nhàng như việc bạn trả phí đỗ xe. Nó không làm bạn hoảng loạn, cũng không làm bạn cay cú muốn gỡ, và nó cho phép bạn giữ được cái đầu lạnh để tiếp tục giao dịch vào ngày hôm sau. Nếu bạn xem đến đây và chợt nhận ra rằng bấy lâu nay mình đã giao dịch bằng cảm xúc, vui thì đánh to, buồn thì tháo stop loss, thì hãy bấm ngay một nút like cho video này để định hình lại tư duy, và chúng ta sẽ cùng đi tiếp vào phần giải pháp kỹ thuật. Để thực thi nguyên tắc 1 đến 2% này thì chúng ta không thể nói suông bằng ý chí được. Con người chúng ta rất là yếu đuối khi bị thị trường cuốn đi, và chúng ta cần những công cụ khóa tay khóa chân của mình lại. Ở đây thì mình sẽ thao tác trực tiếp trên nền tảng XNET. Hiện tại thì mình đang trade trên sàn XNET. Và theo đánh giá cá nhân của mình thì đây là sàn có hệ thống công cụ quản trị rủi ro cực kỳ trực quan. Nhưng là chúng ta sẽ kỷ luật băng rào cản hệ thống. Bây giờ thì mình hãy truy cập vào nền tảng Witness. Sau đó thì các bạn ở ngay cái mục tài khoản của chúng ta thì các bạn sẽ bấm cài đặt. Và ở đây thì mình sẽ bắt đầu thao tác thay đổi đòn bẩy. Mình sẽ thay đổi mức đòn bẩy là 1/2000 về mức an toàn là khoảng tầm 1/200 nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ bấm vào điều chỉnh đòn bẩy. Rồi tiếp theo thì các bạn có thể thấy này, ở đây sẽ có rất là nhiều mức đòn bẩy, nhưng mà nếu như mà các bạn chọn cái mức mà nó thấp quá thì các bạn sẽ không tận dụng được tối đa đòn bẩy và mình sẽ hạn chế đi cái việc giao dịch của mình. Ngược lại, nếu như các bạn chọn mức cao quá thì nó sẽ đem lại một cái rủi ro rất là lớn. Vậy cho nên mình khuyến cáo các bạn là hãy chọn đòn bẩy từ 1/100 đến 1/200. Đây là cái mức vừa đủ nhất. Mình sẽ đổi nó về 1/200, sau đó thì sẽ bấm lưu nhé. Rồi, ở đây là chúng ta đã có thể cài đặt xong rồi. Việc cài đặt và điều chỉnh đòn bẩy trên nền tảng XNET thì sẽ rất là nhanh chóng. Các bạn bấm cài đặt và khi xác nhận xong thì đòn bẩy sẽ được ngay lập tức thay đổi. Tại sao mình lại bảo các bạn phải đổi đòn bẩy? Bởi vì nó sẽ tạo ra cho các bạn một rào cản kỹ thuật trực tiếp. Giả sử như tài khoản của bạn có 1.000 đô và bạn không thể nào vô tình hay là cố ý bấm vào một lệnh một lót được, bởi vì tiền trong tài khoản của mình không có đủ. Và khi thị trường nhật mạnh, dù máu cơ bạc của mình có nổi lên và mình có cay cú muốn on in tài khoản thì cũng không thể nào nhồi một lúc 2 lót, 3 lót để gỡ gạc được. Hệ thống sẽ lập tức ngăn chặn bạn bằng dòng thông báo là không đủ tiền ký quỹ. Cảm xúc có thể phản bội bạn bất cứ lúc nào, nhưng mà hệ thống máy móc thì không. Việc chủ động điều chỉnh đòn bẩy sẽ cứu tài khoản của bạn trong những lúc mà chúng ta nổi máu cờ bạc lên và không quản trị được cái cảm xúc của mình. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta sử dụng máy tính giao dịch trên XNET nhé. Trước kia thì XNET sẽ tích hợp máy tính vào ở trên này, nhưng mà bây giờ thì nó đã tích hợp sẵn ở trên XNET Terminal rồi. Các bạn có thể vừa trade và vừa thấy được công cụ giao dịch. Chúng ta sẽ bấm vào nút mũi tên đấy. Và ở đây thì các bạn có thể thấy này, đây là mẫu tính rủi ro, ngay cái chỗ mà chúng ta giao dịch luôn. Bình thường thì chúng ta sẽ nhấp là thông thường này, hoặc là một cú nhấp. Ở đây thì sẽ có máy tính rủi ro. Trước khi mà chúng ta vào một lệnh nào đấy thì chúng ta hãy kiểm tra xem rủi ro của lệnh này là bao nhiêu. Trước khi mà bạn đưa ngón tay lên bấm nút buy hay là sell thì hãy vào đây và chọn một cặp tiền tệ mà chúng ta đang giao dịch và nhập khối lượng dự kiến. Sau đó thì chúng ta sẽ xem được cái mức đòn bẩy hiện tại. Và ở đây thì chúng ta sẽ nhập thêm mã số cắt lỗ nha. Cái này thì mình sẽ nhập đại là 100 điểm. Rồi, ở dưới đây thì các bạn có thể thấy không? Nó sẽ hiện ra chi tiết đầy đủ các cái thông tin, phí giao dịch, đòn bẩy, ký quỹ như thế nào và phí qua đêm ra sao. Tất cả đều hiển thị rất là cụ thể. Ở đây thì nó sẽ có phí giao dịch là khoảng tầm 1.01 đô. Phí giao dịch chính là phí split đấy. Và mình đang sử dụng tài khoản Pro nhé.
Các bạn có thấy không? Phí rất là thấp. Mình đánh một lót mà phí $1 thì gần như là phí bằng không rồi. Xnet là một trong những sàn có phí cạnh tranh nhất trong cái thị trường này. Tiếp theo là đòn bẩy, thì ở đây lúc nãy mình đã set đòn bẩy sẵn là 1/200 rồi. Và thứ ba là ký quỹ, thì với cái lệnh này, một lót thì bạn sẽ cần ký quỹ là $120. Cuối cùng là phí qua đêm. Phí qua đêm với lệnh này thì mình đang sử dụng là trade vàng ha. Phí qua đêm với lệnh này sẽ là $2,88. Toàn bộ thông tin rất là cụ thể và rõ ràng. Sau khi mà các bạn đã kiểm tra đầy đủ các phí, đòn bẩy, ký quỹ, phí qua đêm, xác nhận ok rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu bấm là xác nhận mua hoặc là bán. Và các bạn có thể theo dõi lệnh ở đây. Và tương tự thôi, trong cái thời gian mà chúng ta trade mà nó có một vài điều chỉnh xu hướng gì đấy thì chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng máy tính rủi ro. Sau đó thì sẽ kiểm tra lại một lần nữa và rồi hãy quyết định vào lệnh. Các bạn không cần phải vội vàng gì hết, cứ chậm chậm thôi. Đây là một công cụ rất là đáng giá trên Xnet. Bạn vừa thỏa mãn được việc đặt stop loss theo đúng cấu trúc của thị trường, vừa kiểm soát được rủi ro chuẩn xác 2% số vốn, và tất cả diễn ra chỉ trong đúng 5 giây, hoàn toàn trực quan, không cần tính nhẩm và không cần phải rời mắt khỏi video. Và đây chính là cách mà các trader chuyên nghiệp tối ưu hóa thao tác để giữ cho mình một cái đầu lạnh. Quản lý vốn, tính lót, cắt lỗ, nghe thì rất là nhàm chán đúng không? Nó không hào nhoáng như những công cụ bắt đỉnh bắt đáy, phân tích kỹ thuật. Nhưng mà tin mình đi, quản lý rủi ro chính là lớp móng vững chắc nhất của tòa nhà trading. Một khi tài khoản của bạn được bảo vệ an toàn thì tâm lý của bạn sẽ được tỉnh như mặt hồ. Lúc đó thì các bạn nhìn nến, nhìn biểu đồ sẽ cực kỳ khách quan và minh mẫn. Trong series xây dựng hệ thống trade này thì chúng ta đã có một lớp khiên vững chắc rồi. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách mài một thanh kiếm sắt, đó chính là thiết lập một setup giao dịch ruột, cách tìm tín hiệu và tối ưu hóa điểm vào lệnh, kết hợp hoàn hảo với bộ ba quản lý vốn ngày hôm nay. Hiện tại thì các bạn đang gặp khó khăn ở khâu tính lót hay là đang thường xuyên bị tâm lý gồng lệnh, hãy mạnh dạn comment chia sẻ tình trạng của bạn xuống bên dưới, mình sẽ đọc và trực tiếp gỡ rối cho từng bạn. Đừng quên nhấn like và share video này cho những người bạn đồng môn đang chọc Phật, và hãy subscribe kênh TradingView để không bỏ lỡ những video tiếp theo của mình nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo của kênh TradingView.